nữa là chúng ta khi mà review quá 3 lần thì gioăng cao su hay là những cái chân tiếp xúc nó đều bị giãn ra rồi. Vậy nên là cái tình trạng leak nó sẽ xảy ra nhiều hơn nữa. Tiếp theo nữa là về cái chất lượng là cái quan trọng nhất khi mà review OC. Thì cái chất lượng review lần thứ nhất, lần thứ hai nó khá là ok. Nhưng mà đến lần thứ ba thì bắt đầu nó giảm dưới là 80%, còn tùy thuộc vào tay nghề của anh em nữa. Sau 3 lần ấy, thì cái điều đầu tiên là nó nhanh cháy. Cái thứ hai nó không cho ra bất kỳ cái vị gì. Cái thứ ba là tốn tiền của anh em thôi. Vậy nên là bên mình không bao giờ nhận những cái OC là review quá 3 lần cả.